Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với bếp của mẹ Bí Ngô. Đã 2 tuần rồi mình mới quay trở lại bởi vì bận công việc quá. Và ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn mọi người cách làm nước sốt ăn cơm trộn, miến trộn Hàn Quốc rất là ngon nhé. Trước khi đến với công thức nước sốt thì mời mọi người cùng đi siêu thị với mình mua một chút đồ. Nhà mình thường thì sẽ đi Yeongmo bởi vì ở đây gần như có tất cả những cái thứ mà mình muốn mua. Nhưng mà chỉ nên đi ở trong tuần thôi nhá, bởi vì cuối tuần thì sẽ rất là đông luôn. Bạn Bí Ngô nhà mình rất thích dâu tây nên đã lấy vào giỏ rất là nhiều. Nhưng mà mẹ chỉ cho mua từ 1 đến 2 hộp thôi. Bởi vì nhà mình thì đi siêu thị định kỳ hàng tuần. Mình không thích chất đầy một tủ lạnh toàn đồ ăn đâu. Thích mọi thứ nó tươi mới. Nên là hàng ngày thì mình vẫn chịu khó đi chợ và lượn quanh vài cái siêu thị dưới chân tòa nhà. Có một cái điều nữa mà mình cũng rất thích ở Yeongmo, đấy là nó có những cái loại rau củ nhập khẩu. Giá nó tuy hơi cao nhưng mà mình thấy chất lượng rất là ổn luôn. Và ở đây thì cũng có rất là nhiều loại hoa quả nữa. Nho Hàn Quốc này rất là ngon nhé mọi người. Nếu như có điều kiện thì mọi người thử ăn thử nhé. Chắc cũng bởi vì đây là siêu thị to nên nó có rất là nhiều mặt hàng để bán. Chứ như những cái siêu thị ở dưới chân tòa nhà mình ấy thì gần như là không có những cái gia vị đồ ăn Hàn Quốc hay là Nhật Bản đâu. Ngày hôm nay đi có một cái thứ mà bắt buộc mình phải mua được, đấy chính là cái chai siro ngô này. Nó là một cái loại gia vị của các món ăn Hàn Quốc. Còn đây là tương ớt Hàn Quốc gochujang, rất là thơm và có một hương vị đặc trưng luôn. Mayonnaise ngô này của Hàn Quốc cũng rất là ngon, các em bé rất là thích. Mua mọi thứ xong rồi thì bây giờ mình sẽ đi mua rau cải bó xôi. Mình mua về để làm cải bó xôi ngâm dầu mè, một món rau rất là ngon khi mà cho vào cơm trộn. Cách làm cũng rất là đơn giản thôi và mình sẽ hướng dẫn mọi người sau nhé. Còn bây giờ là phải đi thanh toán, xong rồi cả nhà sẽ đi ăn. Mình rất sợ đứng xếp hàng ở đây vào mỗi cuối tuần luôn. Bởi vì cuối tuần thì cái siêu thị này nó rất là đông ấy mọi người. Nhìn đâu cũng sẽ thấy người và người thôi. Thế nên là mình hay đi vào thứ tư chứ mình không có đi vào cuối tuần là vì vậy. Ngày hôm nay đón Bí Ngô xong là bọn mình đi sang đây luôn. Tối nay thì bọn mình sẽ ăn cơm ở một quán cơm mà nhà mình rất hay ăn. Mình thì sẽ ăn cơm với thịt dẻ sườn bò, còn chồng mình thì ăn cơm cà ri gà. Bạn Bí Ngô thì sẽ ăn chung cùng với mẹ, bởi vì bây giờ mình ăn rất là ít. Không hiểu sao mà sau đợt detox bây giờ mình ăn rất ít thịt và cơm luôn ấy. Kiểu chỉ cần ăn một tí thôi là mình đã có cảm giác ngán rồi. Đoạn này sau khi mà ăn xong thì bọn mình có cho Bí Ngô đi chơi và đi mua sắm một chút. Nhưng mà bởi vì máy happy nên là mình không có quay được cho mọi người xem nữa. Đến trưa ngày hôm sau ấy thì bọn mình ăn cơm trộn. Và bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn nước sốt cơm trộn rất ngon này nhá. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cần 80g tương ớt Hàn Quốc gochujang, nguyên liệu chính để tạo nên hương vị đặc trưng của món cơm trộn này. Ai không ăn cay được thì có thể giảm về 60g thôi nhé. Tiếp theo là 15ml nước tương. Nước tương bình thường thôi cũng được, nếu như các bạn có nước tương Hàn Quốc thì sẽ ngon hơn. 30g đường cát trắng, 30ml nước lọc. Tiếp tục thêm vào 30ml siro ngô Hàn Quốc. Đây chính là cái chai siro ngô mà mình đã mua ở siêu thị đấy. Một chút tỏi băm. Và không thể nào thiếu được 15ml dầu mè. Ngoài ra thì mọi người có thể cho thêm mè trắng rang sơ và đã giã nhuyễn vào cũng được. Hoặc là mọi người chỉ cần rang sơ qua thôi cũng không có vấn đề gì cả. Sau đấy thì mình trộn đều nha. Đoạn này thì nó sẽ hơi khó một chút, nhưng mà mọi người lấy cái bát sâu lòng hơn thì nó sẽ dễ hơn, chứ đừng như mình nhá. À hồi nãy thì mình có quên mất là chưa cho thêm giấm. Thì mọi người sẽ cho thêm từ 10 đến 15ml giấm nữa nha. Và thế là xong rồi, mình sẽ để cái bát sốt này ra đây. Không cần đun và cũng không cần làm gì cả. Tí nữa mình chỉ cần tưới lên cơm thôi, trộn đều là đã có thể ăn được rồi. Bây giờ thì mình sẽ đi xào thịt nhá. Cái nước sốt này hoàn toàn có thể ướp cùng thịt để nướng cũng rất là ngon. Mình học được của một chị người Việt sống tại Hàn Quốc. Nhờ chị mà mình đã biết được rất là nhiều công thức món ăn Hàn Quốc ngon. Thịt để ăn cùng với cơm trộn mọi người có thể thay thế bằng thịt ba chỉ hoặc là thịt bò Việt Nam cũng rất là ngon. Mình sẽ xào thịt bằng chính cái nước sốt trộn cơm luôn nhá. Cơm trộn Hàn Quốc thường sẽ có thêm một quả trứng ở bên trên nên mình sẽ ốp thêm một quả trứng nữa. Các bạn set lửa thấp thôi, mức 4/9 để cho trứng nó chín từ từ. Lửa to quá sẽ khiến cho cái phần lòng trắng của mình nó bị bông lên và sẽ không được đẹp mắt đâu. Xin giới thiệu với mọi người, đây chính là giá trộn Hàn Quốc và cải bó xôi trộn dầu mè mà mình đã làm sẵn rồi. Mình sẽ hướng dẫn mọi người làm cái món này ở clip sau nhá, nó rất là dễ thôi. Bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị nốt cái phần cơm. Mình sẽ cho thêm một chút cà rốt bào sợi đã luộc chín vào này. Thịt bò mình đã xào hồi nãy rồi. Thêm trứng và dưới sốt lên thôi là đã có một bữa trưa đầy đủ chất dinh dưỡng rồi. Cái nước sốt cơm trộn này mọi người hoàn toàn có thể làm và để sẵn ở trong tủ lạnh. Mọi người có thể bảo quản từ 1 đến 2 tháng đều rất là ok. Nhưng mà mình nghĩ là chắc cũng chẳng cần đến 1 đến 2 tháng đâu. Cái liều lượng ngày hôm nay nó chỉ được một cái hũ nhỏ thôi. Chỉ tầm 3 lần ăn là đã hết mất rồi. Cái món này thì chồng mình rất là thích. Mà nhiều lần mình đi ăn ở bên ngoài ấy, thì mình thấy rằng là cái vị nó không được ngon như cái công thức này. Những bạn nào mà thích cơm trộn thì hãy thử cái công thức này nhá. Nếu như mọi người thích những cái video như thế này thì đừng quên thả tim để mình có thêm động lực sản xuất nhé. Còn nếu như có những cái điều gì thắc mắc hay là những cái góp ý thì mọi người có thể để lại bình luận ở bên dưới cho mình. Mình sẽ trả lời từ từ những cái bình luận của mọi người. Giờ thì cho mình gửi lời cảm ơn tới tất cả mọi người đã xem tới đây. Và chúc mọi người sẽ có những tô cơm trộn thật là ngon nhé.